Ấn mình giữa miền Nam Tanzania, công viên quốc gia Ruaha là một trong những vùng đất hoang dã rộng lớn, biệt lập và nguyên sơ nhất còn sót lại ở châu Phi. Tại đây, tự nhiên vận hành theo những quy luật khốc liệt nhất, nơi mà sư tử, báo hoa mai, linh cẩu, chó hoang và voi khổng lồ cùng tranh giành sự sống từng ngày. Video này sẽ đưa bạn đắm chìm trong những cảnh quay chân thực, ngoạn mục về các cuộc chiến sinh tồn nghẹt thở, những cuộc rượt đuổi giữa kẻ săn mồi và con mồi, cùng những khoảnh khắc hiếm có chỉ thấy ở Ruaha. Đây không chỉ là một bộ phim tài liệu, mà là lời mời gọi bạn bước vào một thế giới hoang dã, dữ dội và tuyệt đẹp, nơi thiên nhiên là những hành trình sống khốc liệt nhất. Chào mừng đến với công viên quốc gia Ruaha hoang dã. Một ngày mới bắt đầu khi ánh nắng vàng trải dài khắp khu rừng châu Phi và mở rộng. Một đàn sư tử nghỉ ngơi dưới bóng râm của một cây keo lớn nằm dài sau đêm yên tĩnh. Đột nhiên những con sư tử trưởng thành từ từ đứng dậy, cơ thể chúng duỗi ra và mắt nhìn chằm chằm vào một thứ gì đó. Xa xa phía trước, một đàn ngựa vằn đang gặm cỏ một cách bình yên. Một số con vui đùa, chạy nước kiệu và cắn nhau. Hai con ngựa vằn non phi nước đại cạnh nhau qua thảo nguyên vàng tung bụi khi chúng chạy vui vẻ. Chúng luồn lách giữa những bãi cỏ cao thúc vào nhau bằng những cú va chạm nhẹ, tận hưởng sự tự do của đồng bằng rộng mở. Những con sư tử bắt đầu di chuyển từng bước được tính toán khi chúng lướt qua bãi cỏ vàng với sự chuyên nghiệp, im lặng. Từ vị trí của chúng, những con sư tử quan sát đàn theo dõi chuyển động và chọn mục tiêu lý tưởng. Một con sư tử trưởng thành hạ thấp hơn, đang từ từ khóa chặt một con ngựa vàng đứng ở rìa. Bầy ngựa vằn vẫn không biết đầu cúi xuống gặm cỏ đều đặn với đôi tai thỉnh thoảng giật giật. Trong chốc lát, sư tử lao vào các cơ bắp bùng nổ trong một đợt bùng nổ về tốc độ và độ chính xác chết người. Con ngựa vằn hét lên trong sợ hãi và vùng vẫy móng guốc của nó dậm mạnh khi sư tử áp sát từ phía sau. Những con sư tử khác, từ kiêu hãnh, nhảy vào hành động, phối hợp phục kích khi chúng cắt đứt đường thoát các tuyến đường. Với những cú quẹt mạnh và cắn nát những con sư tử khiến con ngựa vàng ngã xuống đất. Từ xa phần còn lại của đàn ngựa vằn theo dõi, tai cảnh giác đông cứng vì kinh hoàng và sự thận trọng. Theo bản năng bầy đàn tập hợp đầy đủ. Bây giờ, vòng tròn của chúng khít chặt khi những miếng đầu tiên được lấy từ bữa ăn tươi. Miền hoang dã vẫn tiếp tục thô sơ và vĩnh cửu nhịp điệu hàng ngày của sự sống, cái chết và sự sống còn. Một cách yên bình trên khắp đồng bằng vàng. Một cảnh yên bình mở ra trâu rừng linh dương và thú hoang gặm cỏ. Một cách yên bình.
một con sư tử trưởng thành, từ từ ngước mắt nhìn chằm chằm vào một nhóm thú hoang đứng ngay trong tầm với. Những con thú hoang vẫn không biết gì chúng gặm cỏ một cách yên bình. Con sư tử hạ thấp cơ thể, lặng lẽ tiến lại gần con mồi quan sát và chờ cơ hội để tấn công. Đột nhiên con sư tử bùng nổ qua bãi cỏ với tốc độ khủng khiếp, tung đòn tấn công trong một vệt bụi. Những con thú hoang tản ra khắp mọi hướng, móng guốc rậm mạnh mắt mở to với nỗi kinh hoàng và bối rối nguyên thủy. Với một cú nhảy cuối cùng, sư tử đánh ngã thú hoang xuống đất và thú hoang vùng vẫy. Chiến thắng dữ dội, đàn sư tử bắt đầu tiệc tùng. Mỗi con sư tử đều đòi một phần giải thưởng khó kiếm được. Thảo nguyên yên tĩnh một lần nhiều hơn khi thiên nhiên lấy lại nhịp điệu thô sơ hoang dã và không hề hối hận. Ngựa vằn là một trong những loài động vật nổi bật và dễ nhận biết nhất trong thế giới động vật nhờ bộ lông sọc đặc trưng. Với hai màu đen và trắng, ngựa vằn không chỉ là loài động vật đẹp mà còn có những đặc điểm sinh học và hành vi thú vị. Bộ lông này giúp chúng ngụy trang trong môi trường sống tự nhiên của mình, giảm thiểu sự chú ý từ những kẻ săn mồi. Chúng thích môi trường rộng lớn, nơi có cỏ xanh tươi và nơi chúng có thể di chuyển dễ dàng để tránh những kẻ săn mồi. Ngựa vằn là loài ăn cỏ, chủ yếu ăn cỏ và lá cây. Chúng cần một lượng lớn thức ăn mỗi ngày để duy trì sức khỏe và năng lượng cần thiết cho cuộc di cư dài. Một đàn ngựa vằn tiến về phía hồ để uống nước. Không biết đến mối nguy hiểm, một đàn sư tử đang rình rập ẩn núp trong bụi rậm gần đó. Những con sư tử quan sát kỹ lưỡng, nghiên cứu chuyển động của ngựa vằn, tính toán thời điểm hoàn hảo để tấn công. Sư tử hạ thấp cơ thể trở nên gần như vô hình khi nó lẻn đến gần ngựa vằn. Cơ bắp của sư tử căng cứng khi nó tiến đến gần ngựa vằn, chuẩn bị cho cuộc tấn công sắp xảy ra. Ngay lúc sư tử lao về phía trước, lao ra khỏi bụi rậm để tấn công ngựa vằn. Ngựa vằn hoảng loạn chạy tán loạn khắp nơi khi sư tử đuổi theo con mồi. Sư tử khóa chặt mục tiêu, tập trung vào một con ngựa vằn ở rìa bầy đàn. Cơ bắp của sư tử căng cứng khi lao về phía ngựa vằn, chuẩn bị cho cuộc tấn công và vồ. Ngựa vằn cố gắng trốn thoát, nhưng tốc độ và sức mạnh của sư tử quá lớn. Ngựa vằn đá dữ dội nhưng sư tử vẫn giữ chặt, kéo con mồi xuống đất. Với một cú cắn mạnh vào cổ, sư tử giành chiến thắng, hạ gục ngựa vằn hoàn toàn. Thảo nguyên trở lại yên bình, vòng tròn sự sống, tiếp tục với chiến thắng của sư tử ngày hôm nay.
Ánh sáng vàng của bình minh nhẹ nhàng xuyên qua khu rừng rậm rạp, chiếu một luồng sáng ấm áp lên ngọn cây. Trên cao, trên cây, một đàn khỉ nhảy từ cành này sang cành khác để tìm kiếm những quả chín tươi. Bên dưới chúng ẩn trong đám cỏ cao một con báo lặng lẽ, rình rập mọi cơ bắp căng cứng vì mục đích. Ở đằng xa, một đàn linh dương gặm cỏ một cách bình thản, không hề biết đến kẻ săn mồi đang lặng lẽ quan sát chúng. Con báo trèo lên một lò cỏ đá, tìm kiếm địa hình cao hơn để có thể quan sát đàn. Từ vị trí này, con báo tập trung mắt vào một con linh dương đầu bò, dễ bị tổn thương, đang lang thang gần rìa bầy đàn. Phát hiện ra con mồi, con báo bắt đầu di chuyển qua đám cỏ cao, tìm một nơi mà nó có thể dễ dàng quan sát và tấn công con mồi hơn. Cẩn thận, con báo di chuyển dưới một cây keo lớn và nhanh chóng trèo lên cành cây ẩn núp phía trên từ cành cây cao. Con báo đứng im nhìn đàn nhịp điệu, chờ đợi khoảnh khắc tấn công hoàn hảo. Bên dưới những con linh dương tiếp tục gặm cỏ, hoàn toàn không biết gì về kẻ săn mồi nguy hiểm đang rình rập ngay phía trên. Đột nhiên con báo nhảy khỏi cành cây như một tia sét đánh xuống với độ chính xác vô song. Con linh dương kêu lên và loạng choạng cố gắng chạy trốn khi móng vuốt của con báo cắm vào hông của nó. Con báo cắn sâu vào cổ con linh dương, hàm răng mạnh mẽ của nó khóa chặt. Con linh dương bị bắt thở hổn hển lần cuối và gục xuống, sự sống đang rút cạn khỏi ánh mắt nó. Bằng một động tác được thực hành, con báo kéo con mồi trở lại cây để bảo vệ. Nó sử dụng sức mạnh to lớn của mình. Con báo kéo cơ thể mềm ọt của con linh dương lên cành cây cao. Trên cây an toàn tránh xa những kẻ ăn xác thối, con báo cuối cùng cũng nghỉ ngơi bên cạnh bữa ăn khó kiếm được của nó. Một ngày khác, thức dậy trên bụi cây châu Phi, ánh nắng vàng chiếu qua những tán cây, chiếu sáng sự sống bên dưới. Trên một thân cây dày, một con báo vẫn nằm im lặng và ẩn mình trong ánh sáng buổi sáng vàng. Dưới gốc cây, một đàn linh dương xuất hiện đang gặm cỏ, thận trọng di chuyển gần hơn với rìa rừng rậm mát. Nó bắt đầu di chuyển chậm rãi, thận trọng bước xuống khỏi cành cây, với vẻ duyên dáng thầm lặng, hướng về phía sàn rừng. Những con linh dương tiếp tục gặm cỏ tụm lại với nhau, không hề biết rằng chúng đang bị theo dõi từ trong bóng tối. Trong đám cỏ cao, con báo thu mình lại gần hơn bao giờ hết. Kẻ săn mồi và con mồi giờ đã ở trong tầm tấn công của nhau ấy.
Những con linh dương hơi dịch chuyển nhưng vẫn không cảm thấy nguy hiểm. Khu rừng nín thở, chờ đợi điều gì sẽ đến tiếp theo. Rồi khoảnh khắc đó đến con báo lao về phía trước, một vụ nổ tốc độ, cơn thịnh nộ và cơ bắp. Trong một cú nhảy, con báo giải quyết con mồi, hàm răng cắn chặt khi con linh dương xuống mặt đất. Từ trên cao nó nhìn xuống khu rừng bên dưới, chiến thắng mạnh mẽ và hoàn hảo, tiến hóa cho cuộc săn thầm lặng. Một ngày khác bắt đầu khi một đàn trâu rừng lớn gặm cỏ một cách bình yên gần bờ sông. Đàn trâu tiến gần hơn đến mặt nước, tìm kiếm một thức uống mát lạnh dưới mặt trời mọc. Ngay bên dưới mặt nước, một con cá sấu khổng lồ trôi lặng lẽ, mắt nó khóa chặt vào bầy đàn. Con cá sấu tiến về phía trước, qua là nước đục ngầu. Ánh mắt nó tập trung vào một con trâu. Con trâu con uống nước gần mép nước, không biết đến kẻ săn mồi ngay bên dưới lớp da của nước. Đột nhiên, trong một cơn sóng dữ dội, con cá sấu lao ra khỏi dòng sông với sức mạnh khủng khiếp. Con cá sấu cắn mạnh, kéo con trâu con về phía trung tâm sâu hơn của dòng sông. Con trâu mẹ nghe thấy tiếng kêu và lao về phía trước, sự hoảng loạn trong mắt nó sừng hạ thấp. Một con cá sấu khác xuất hiện tham gia phục kích, đập vào sườn trâu mẹ. Con trâu con cố gắng chống trả cả hai kẻ săn mồi, nhưng dòng sông trở nên quá nguy hiểm và sâu hơn. Con trâu con bị kéo xa hơn, tiếng kêu của nó yếu dần, dòng sông vẽ nên cảnh bi kịch. Từ hạ lưu, những con cá sấu khác cảm nhận được cơ hội và lặng lẽ bơi về phía sự hỗn loạn. Cá đàn theo dõi từ bờ sông không thể giúp gì khi sự tàn khốc của thiên nhiên diễn ra. Với một cú xoay cuối cùng, con cá sấu kéo con bè xuống dưới mặt nước, sâu hơn bóng tối. Những con cá sấu khác vây quanh con bè xé thịt và thưởng thức nó trong một bữa lạnh dưới mặt trời châu Phi. Khu rừng quan sát trong im lặng chu kỳ của cuộc sống tàn khốc, nhưng cân bằng theo quy luật sinh tồn. Không có lời kể hình ảnh cảm xúc về hậu quả, dòng sông lại chảy bình tĩnh, nhưng không bao giờ quên những gì đã xảy ra. Một ngày mới bắt đầu, ánh nắng vàng lấp lánh xuyên qua tán rừng và phản chiếu vào sự bình tĩnh. Trong dòng sông, một con cá sấu khổng lồ nằm chìm một nửa mắt. Nó đang quét tìm kiếm chuyển động nhỏ nhất. Không xa, con cá sấu đang tóm lấy một con cá, từ từ kéo nó đến bờ sông lầy lội. Ở phía bên kia, một đàn khỉ đầu chó xuất hiện, di chuyển thận trọng về phía mép nước.
Con cá sấu vẫn đứng im hòa nhập hoàn hảo với bờ bùn, ánh mắt chăm chú của nó khóa chặt vào những người mới đến. Những con khỉ đầu chó tiến đến bờ khom người, uống nước, không biết đến cái chết ẩn giấu. Đột nhiên con cá sấu lao ra khỏi mặt nước, hàm mở rộng nhắm vào một con khỉ đầu chó trẻ, mất tập trung. Vết cắn ngay lập tức nghiền nát và chính xác hàm răng sắc nhọn của nó chìm sâu khóa chặt vào con khỉ đầu chó. Hoảng loạn bùng phát, khỉ đầu chó hét lên và phân tán vào trong cây, một số nhìn lại trong kinh hoàng. Khu rừng nín thở khi kẻ săn mồi và con mồi biến mất sau những đám lau sậy và gợn sóng. Một ngày mới bình minh dưới bầu trời xám xịt khi mưa nhẹ rơi xuống thảo nguyên châu Phi. Ở đằng xa, một đàn báo guêpa gầy gò xuất hiện, bộ lông ướt đẫm nhưng mắt sắc và cảnh giác. Bầy báo guêpa đang di chuyển cẩn thận, định hướng địa hình ẩm ướt, tập trung vào buổi sáng của chúng săn mồi. Một đàn linh dương đầu bò gặm cỏ gần một sườn dốc tìm kiếm cỏ tươi sau cơn mưa. Một con báo guêpa hạ thấp cơ thể bằng cách sử dụng các bụi cây ướt để che chắn bò lại gần con linh dương không nghi ngờ. Con báo guêpa dẫn đầu ra hiệu bằng cách vẫy đuôi, kế hoạch tấn công đã bắt đầu. Đột nhiên bầy báo guêpa bùng nổ, hành động chạy nước rút về phía đàn với đôi mắt sáng chói tốc độ. Bầy thú hoang hoảng loạn và tản ra khắp mọi hướng khi những con báo guêpa lao tới, nhanh chóng một. Con ở rìa trở thành mục tiêu bước đi của nó, loạng choạng khi những kẻ săn mồi khóa chặt. Con báo guêpa tách ra và tấn công từ mọi phía, đấm vào con đang bỏ chạy. Con linh dương đầu bò quay lại tuyệt vọng, trượt qua bãi cỏ ướt, cố gắng thoát khỏi vòng tròn. Nhưng động tác của con báo guêpa là một cú quét nhảy thu hẹp khoảng cách với độ chính xác và thực hành. Con linh dương chạy trốn khỏi vòng vây của con báo guêpa. Những con báo guêpa đuổi theo con linh dương đầu bò. Những con báo guêpa còn lại nhảy vào giữ chặt con mồi bằng những cú cắn nhanh và cầm chặt. Những con báo guêpa chiến thắng bắt đầu ăn mừng nhẹ nhàng, xé tan chiến lợi phẩm của cuộc săn. Với diện tích hơn 20.000 km vuông. Đây là công viên quốc gia lớn nhất Tanzania và một trong những bí mật hoang dã nhất của châu Phi. Nơi đây thiên nhiên hoang dã nguyên sơ và sự im lặng hùng vĩ hòa quyện thành một trong những hệ sinh thái nguyên sơ nhất của trái đất. Ruaha là vùng đất của những người khổng lồ, nơi sinh sống của một trong những quần thể voi lớn nhất ở Đông Phi. Nhưng những người khổng lồ này chỉ là một phần của một câu chuyện lớn hơn được viết bằng dấu chân và đôi mắt của kẻ săn mồi.
Từ sư tử và báo đến báo Zepa và linh cẩu, những kẻ săn mồi của Ruaha, cai trị bằng bản năng cổ xưa vượt ra. Ngoài vẻ đẹp, Ruaha là nơi sinh tồn, nơi có những quy tắc khắc nghiệt. Nhưng những chú sư tử công bằng lặng lẽ rình rập qua bãi cỏ vàng, hòa vào ánh sáng như những cái bóng sống. Mọi sinh vật ở đây đều đóng vai trò của mình. Một số đuổi theo, một số chạy trốn, những sinh vật khác chờ đợi những gì còn lại. Không giống như đám đông ở các công viên khác, Ruaha vẫn xa xôi, hoang dã và hung dữ đích thực. Không có hàng rào, không có đường cao tốc, chỉ có thiên nhiên thô sơ và nhịp điệu vĩnh cửu của nó. Cảnh quan của Ruaha thay đổi đáng kể, từ những cánh rừng ven sông đến đồng bằng rộng mở. Và những vách đá gồ ghề, và với mỗi thay đổi, những câu chuyện mới về sự ra đời, săn bắn, di cư và cái chết thầm lặng. Ở trung tâm Tanzania, nơi trái đất thở qua thảm cỏ vàng sư tử thống trị thế giới hoang dã. Công viên quốc gia Ruaha bảo vệ hơn 10% số lượng sư tử còn lại của trái đất. Vùng đất này là vương quốc của móng vuốt và lòng dũng cảm, nơi chỉ những kẻ mạnh mới thể chịu đựng. Với hơn 20.000 km vuông, Ruaha cung cấp cho sư tử không gian vô tận để phát triển. Sư tử chiến đấu đây lớn hơn, cứng rắn hơn và có chiến thuật hơn hầu hết mọi nơi khác trên hành tinh. Những con cái dẫn đầu cuộc săn làm việc cùng nhau như những người lính trong một đội hình đồng bộ hoàn hảo. Những bước đi lén lút qua bãi cỏ, mọi chuyển động đều được tính toán, mọi hơi thở giữ lại. Chúng nhắm mục tiêu vào trâu, linh dương, thậm chí cả hươu cao cổ, sử dụng trí thông minh cũng như sức mạnh thô bạo. Sư tử Ruaha không chỉ săn mồi, chúng gây ra sự kính sợ, sức mạnh của chúng định hình nên chính sự cân bằng của cuộc sống. Mỗi lần giết chóc không chỉ tiếp nhiên liệu cho sư tử mà còn cho kền kền linh cẩu, chó rừng, toàn bộ thức ăn. Nhưng không phải cuộc săn nào cũng kết thúc bằng thành công thất bại. Là một phần của sự khắc nghiệt của sư tử giáo dục. Sống còn ở Ruaha không phải là quyền bẩm sinh mà là thử thách hàng ngày bằng bụi và máu. Ở công viên quốc gia Ruaha, buổi sáng mặt trời mọc trên một vùng đất khô cằn và khắc nghiệt. Một đàn voi châu Phi bắt đầu cuộc hành trình dài đầy bụi để tìm kiếm thức ăn và nước quý giá. Những chú voi trưởng thành dẫn đường voi của chúng cong lại và đánh hơi ngay cả dấu hiệu yếu nhất của sự sống phía sau chúng. Những chú voi con ở gần được bảo vệ bởi những người bảo vệ cao lớn của bầy đàn. Vào mùa khô, sự sống còn trở thành một thử thách về sức bền và những kẻ săn mồi thường tránh xa voi. Nhưng hôm nay có điều gì đó khuấy động trong bụi rậm, một đàn sư tử châu Phi đang quan sát. Bằng đôi mắt sắc bén và sự im lặng kiên nhẫn, những chú sư tử quét đàn để tìm điểm yếu và cơ hội. Ở phía sau đàn, một chú voi mẹ và chú voi con tụt lại phía sau, dễ bị tổn thương và không biết gì. Những chú sư tử bắt đầu di chuyển tách ra, lên dàn trải ra theo đội hình phục kích cổ điển. Với sự phối hợp hoàn hảo và bản năng săn mồi tinh vi.
Họ nhận thấy voi mẹ và voi con từ từ di chuyển phía sau đàn, không nhận thấy sự hiện diện của những kẻ săn mồi nguy hiểm đang âm thầm tiến đến. Khi voi mẹ và voi con rút lui, phía sau đàn sư tử bắt đầu bao vây chúng, từ từ tiến đến từ nhiều hướng. Sư tử có vóc dáng nhỏ bé nhưng nhanh nhẹn, di chuyển âm thầm trong bụi rậm. Đôi mắt sắc bén của chúng theo dõi từng bước chân của voi mẹ. Trong chớp mắt, sư tử lao ra khỏi bụi rậm, một vụ nổ tốc độ bụi và giận dữ. Bầy đàn hoảng loạn giống lên và tản ra, nhưng voi mẹ vẫn đứng trên mặt đất. Cô ấy lao tới với những bước chân như sấm sét vung vòi như một cái búa của công lý. Những con sư tử né tránh tập hợp lại và tấn công lần nữa, nhắm vào những người dễ bị tổn thương bên hông của người mẹ. Đứa bé bám chặt vào chân mẹ đông cứng vì sợ hãi không thể hiểu được sự hỗn loạn. Trận chiến trở nên nguyên thủy, sự sống còn thuần túy bản năng, thuần túy không lòng thương xót. Một con đực cố gắng một lần nữa, nhưng người mẹ đáp trả nó bằng cơn thịnh nộ đánh ngã nó cân bằng. Cuộc chiến chậm lại rồi dừng lại, quần của sư tử bị đánh bại. Không phải vì đói mà bằng lòng dũng cảm. Sau đó là cuộc tấn công trong một vệt mờ lồng vàng và bụi những con sư tử nổ tung. Một con lao tới từ bên trái, con kia từ bên phải. Sức mạnh không thể ngăn cản gặp cuộc sống mong manh. Chú voi con kêu lên vật lộn dưới sức nặng của hai con, những kẻ săn mồi trưởng thành, nhuộm máu bụi khi sư tử đào sâu răng và móng vuốt khóa chặt vào ẩn dấu. Bầy đàn cảm thấy nguy hiểm, những cơ thể to lớn quay lại, chúng bắt đầu lao tới sự thống nhất như sấm sét. Nhưng đã quá muộn, những con sư tử đã giành được quyền kiểm soát, kéo voi con ra xa hơn. Người mẹ lại lao tới, nhưng một cú đá tàn bạo từ một con sư tử đã ngăn bà lại. Bầy đàn dừng lại, bản năng chiến đấu với nỗi đau khi chúng nhận ra cái giá của sự chậm trễ. Người mẹ lại gầm lên, nhưng sự kiệt sức đè bà xuống đôi chân run rẩy bên dưới. Bầy đàn không thể làm gì, sức mạnh của chúng không thể sánh được với hai con sư tử bị nhốt, sự điên cuồng nguyên thủy. Từng con một, những con voi bắt đầu quay lưng lại, những trái tim nặng trĩu nặng hơn. Đồng cỏ nín thở, như thể đang thương tiếc sự im lặng để lại bởi một cuộc sống trẻ đã tắt. Khoảnh khắc này sẽ vang vọng trong trái tim của bầy đàn trong nhiều ngày tới. Với hơn 20.000 km hoang dã, Ruaha là một trong những hệ sinh thái nguyên sơ cuối cùng của châu Phi Phơ. Trong số nhiều kỳ quan của nó, Ruaha là nơi sinh sống của một trong những quần thể voi lớn nhất ở Đông Phi. Châu Phi ước tính có 10.000 con voi châu Phi tự do đi lại ở đây, định hình vùng đất với mỗi bước đi mạnh mẽ. Những con voi này không chỉ là những sinh vật to lớn, mà chúng là người bảo vệ toàn bộ hệ sinh thái. Những con voi châu Phi cao lớn, duyên dáng và thông minh sâu sắc thống trị đồng cỏ với sự hiện diện và điềm tĩnh. Ở Ruaha, hành trình hàng ngày của chúng trải dài qua các con sông, đầm lầy và đồng bằng ngập nắng, tìm kiếm sự sống còn. Thân của chúng vươn dài thành cây, kéo đổ cành cây, lột vỏ cây, cho ăn toàn bộ các gia đình. Những bà mẹ thông thái lãnh đạo đàn voi và Ruaha duy trì mối liên kết chặt chẽ, kéo dài suốt cuộc đời. Những chú voi này không chỉ là biểu tượng,
Chúng là nền tảng cho tương lai của Đông Phi. Miễn là chúng còn lang thang ở đây, cuộc sống sẽ tìm ra cách để phát triển. Sự sống còn trong rừng Tanzania. Đây là một cảnh quan hùng vĩ tràn đầy sự sống và sự đa dạng. Gần một cách ấn tượng bởi một nhóm sư tử đang theo dõi giữa những đồng bằng rộng lớn và những hàng cây rậm rạp, sư tử rình rập con mồi của chúng bằng đôi mắt chăm chú. Một đàn voi tiến tới bị làm chậm lại bởi một người mẹ cảnh giác và đứa con dễ bị tổn thương của cô ấy. Nguy hiểm xuất hiện khi một con sư tử bất ngờ tiến đến đe dọa đứa trẻ. Với độ chính xác được tính toán, sư tử tiến lên bàn chân của cô ấy hầu như không chạm đất. Người mẹ, trong một hành động dũng cảm, phải đối mặt kẻ săn mồi, dùng hết sức lực của mình để bảo vệ. Tuy nhiên, những con sư tử không dễ dàng từ bỏ trở lại với một cuộc tấn công. Con voi mẹ trẻ hung dữ đứng như một bức tường, sử dụng cô ấy thân cây và sức mạnh để chống lại những kẻ săn mồi. Cuộc đối đầu rất dữ dội, với mỗi giây đều tràn ngập sự căng thẳng và quyết tâm. Bất chấp mối đe dọa liên tục, mối quan hệ giữa mẹ và con không thể phá vỡ một ví dụ mạnh mẽ về tình yêu và khả năng phục hồi trong tự nhiên. Trong cuộc sống của một gia đình sư tử, động lực cũng mãnh liệt như chính gia đình đó. Savannah, con đực thống trị với bờm vàng, đang đối mặt với một con sư tử non, ai dám thách thức. Quyền lực của anh ta, con sư tử con, mặc dù còn trẻ thể hiện sự can đảm, nhưng sức mạnh của người đàn ông nhanh chóng chế ngự anh ta. Khi thấy nguy hiểm, sư tử mẹ can thiệp bằng cách đứng giữa sư tử con và sư tử đầu đàn của bầy. Cảnh này làm nổi bật sự phức tạp của mối quan hệ gia đình giữa sư tử. Rừng Tanzania là một nơi trú ẩn động vật hoang dã sôi động, nơi thiên nhiên bộc lộ bản chất trong hình thức tinh khiết nhất và hoang dã nhất của nó. Một con sư tử đi ngang qua đám cỏ cao. Mắt nó dán chặt vào một đàn linh dương, đầu bò di chuyển chậm rãi, nắm thời cơ chuẩn bị cho cuộc tấn công. Linh dương gặm cỏ một cách bình yên mà không nhận thấy mối nguy hiểm sắp xảy ra. Đột nhiên anh ấy nhảy lên, phá vỡ sự im lặng với tiếng gầm dữ dội. Sau một cuộc chiến ngắn ngủi, linh dương, đầu bò chịu thua và sư tử thưởng thức. Chiến thắng, sư tử xé xác bằng hàm răng mạnh mẽ của mình, trong khi con sư tử bắt chước chuyển động của cha nó. Với sự nhiệt tình, bữa ăn được chia sẻ trong sự hòa hợp khoảnh khắc học tập và mối liên hệ giữa cha và con trai. Ở xa các thành viên khác trong bầy đàn, hãy kiên nhẫn chờ đợi của họ. Cơ hội khoảnh khắc này tượng trưng cho sự cân bằng tinh tế giữa sự sống còn và sự đoàn kết trong tự nhiên. Vào một ngày nhiều mây ở Tanzania, thiên nhiên xuất hiện trong im lặng xung quanh một vùng nước khức. Một đàn trâu châu Phi nghỉ ngơi thanh thản, không hề để ý đến mối nguy hiểm. Ở phía xa, vua của thảo nguyên, sư tử uy nghiêm lén lút tiến đến. Đột nhiên, sự im lặng bị phá vỡ khi con sư tử tăng tốc bắt đầu trong cuộc truy đuổi dữ dội. Những con trâu hoảng sợ bỏ chạy, nhưng một trong số họ đã ở lại cô lập. Cuộc chiến diễn ra dữ dội. Con trâu chống trả bằng sức mạnh, sừng sảng tấn công. Mặc dù sư tử không bỏ cuộc,
dễ dàng thể hiện sự vượt trội của mình như một thợ săn. Chỉ khi con trâu tuyệt vọng nhảy xuống sông, tạo thành một rào cản tự nhiên, thì sư tử mới cuối cùng quay trở lại. Vào một ngày nắng ở Tanzania, một nhóm linh cẩu từ từ tiến đến bữa tiệc. Ở đằng xa, một con sư tử và đàn của nó đang thưởng thức một con ngựa vàng vằn mới giết, không hề hay biết gì về mối nguy hiểm. Với hàm răng mạnh mẽ của nó, xé toạc thịt trong khi máu vẫn còn chảy qua bãi cỏ tươi mát. Những con linh cẩu được biết đến với tiến lên một cách táo bạo mà không cần phải hỏi vị vua của Savannah. Một cuộc đối đầu dữ dội bắt đầu với tiếng gầm rú và tiếng cười vang vọng khắp nơi. Sư tử tấn công bằng sức mạnh thô bạo, trong khi linh cẩu sử dụng sự nhanh nhẹn của chúng và làm việc nhóm để đánh lạc hướng và phản công. Tiếng móng vuốt và tiếng hét vang vọng khắp Savannah. Sau một cuộc chiến dữ dội, những con linh cẩu đã rút lui khi nhận ra sự thống trị của chiến thắng của sư tử kẻ săn mồi khẳng định lại sự thống trị của nó, nhưng cũng cho thấy sự liên tục cuộc đấu tranh giành quyền lực ở Savannah. Trong bước chân của Tanzania, những gì còn lại sau một trận chiến thật kinh khủng, một bầy chó hoang đang ở dưới cây. Một con chó hoang chăm chú quan sát một con linh dương di chuyển lặng lẽ qua đám cỏ cao. Những bước chân của anh được tính toán từng bước, chuyển động đồng bộ để tránh bất kỳ báo động. Mất tập trung trong khi ăn linh dương, không để ý kẻ săn mồi. Đột nhiên tiến đến gần con chó hoang, tăng tốc, phá vỡ sự im lặng với một tốc độ bùng nổ. Linh dương chạy tuyệt vọng, nhảy qua chướng ngại vật. Sau một cuộc rượt đuổi dữ dội, cuối cùng đã đâm xuyên qua linh dương kiệt sức và không còn sức lực. Tiếp tục trong khi những con chó hoang thưởng thức bữa ăn mới chinh phục của chúng, mùi thịt đã thu hút một vị khách không mời. Một con linh cẩu đơn độc xuất hiện, đang tiến lại gần với những bước đi thận trọng, mắt nó nhìn chằm chằm vào xác chết. Linh cẩu tự tin vào sức mạnh của mình, tiến lên để đe dọa bầy chó. Tuy nhiên, những chó hoang đã tấn công trong sự đoàn kết bao quanh kẻ xâm lược với những miếng cắn nhanh và các chiến lược đồng bộ. Bị thương và bị đánh bại, linh cẩu vội vã bỏ chạy, từ bỏ nỗ lực của mình. Ở Tanzania, dưới cơn mưa nhẹ rơi, Savannah trở thành phong cảnh sống động. Những giọt nước lấp lánh ẩm ướt biến đổi cảnh quan thành một cảnh tượng ngoạn mục của vẻ đẹp tự nhiên và sự đổi mới. Bơi ngược dòng họ thể hiện sức mạnh và quyết tâm với mỗi chuyển động đồng bộ để giúp đỡ đàn. Ruaha là nơi ẩn náu của những sự tương phản, đồng bằng rộng mở, sông khô, rừng rậm rạp, một bối cảnh hoàn hảo để phục kích.
Báo ở Ruaha là bậc thầy về chiến thuật tấn công với tốc độ chính xác và hoàn toàn bất ngờ. Không giống như sư tử, chúng không phụ thuộc vào sức mạnh thô bạo, thay vào đó chúng dựa vào sự lén lút và kiên nhẫn. Một con báo mẹ dạy bằng cách làm gương, cách rình rập trèo lên và biến mất vào đất. Khi màn đêm buông xuống, chúng thức giấc. Loài báo là sinh vật của bóng tối được hình thành dưới ánh trăng. Ở Ruaha, mỗi bóng tối đều kể một câu chuyện và loài báo là người kể chuyện thầm lặng của nó. Ở một góc xa xôi của Ruaha, mặt trời chiếu rọi xuống bãi cỏ vàng và những cây kèo xa xa. Một con báo cái lặng lẽ đi lại giữa những bụi cây cao, bộ lông vàng của nó hòa quyện với địa hình khô cằn. Đôi mắt nó hướng về một đàn linh dương đang gặm cỏ mà không hề hay biết bên bờ sông. Nó cúi thấp, cơ bắp của cô căng ra, sử dụng mọi bóng tối để che giấu tiến lên. Trong vài giây cô ghim chặt con linh dương, cắn sâu vào cổ. Nó làm nó im lặng. Tiếng kêu cuối cùng của nó. Cuộc chiến kết thúc nhanh chóng, đồng lại im lặng một lần nữa, để lại chỉ có kẻ chiến thắng trong bữa ăn của cô. Sư tử cái lao vào với tiếng gầm làm tung bụi, khẳng định sự thống trị đối với kẻ săn mồi nhỏ hơn. Không có cơ hội chiến thắng trong một cuộc chiến trực tiếp, con báo rút lui, đôi mắt rực cháy với cơn thịnh nộ thầm lặng. Bữa ăn của cô đã đánh cắp lòng tự hào của cô bị thương, con báo biến mất vào rừng, nhưng không phải trong sự thất bại. Trả thù trong tự nhiên là hiếm, nhưng con báo này không phải là kẻ săn mồi bình thường. Sáng hôm sau, sư tử cái đã quay lại săn mồi, không biết rằng bóng tối đang theo đuôi. Con báo rình rập nó từ xa, im lặng như khói, đôi mắt lạnh lùng và tính toán. Sư tử cái tập trung vào con mồi của mình, không biết rằng nguy hiểm đang đến gần từ phía sau. Cô đuổi theo con lợn rừng vào bụi rậm, không biết rằng con của cô đã đi lang thang gần đó. Từ bãi cỏ cao, con báo không lao vào sư tử cái, mà vào con non không có khả năng tự vệ. Một đòn nhanh gọn tàn nhẫn, con non ngã xuống không một tiếng động. Trong chớp mắt, báo mẹ lao vào tấn công và giết chết sư tử con mà sư tử cái yêu thương. Trong chốc lát, sư tử con không kịp phản ứng và báo đã kết thúc cuộc sống của nó. Báo mẹ nhanh chóng rút lui vào bóng tối, mang theo sự hài lòng và một chút hối tiếc. Sự trả thù đã được thực hiện. Con báo không nán lại nữa, trả thù đã hoàn thành. Nó chuồn đi như sương mù trên cỏ buổi sáng. Con báo không cười, nó không khóc. Nó chỉ đơn giản là tiếp tục mang theo sức nặng của thế giới của nó. Ánh sáng buổi sáng sớm trải dài trên Ruaha, phủ vàng khắp khu rừng sàn nhà và thảo nguyên. Một con báo cái, bộ lông vàng của nó lấp lánh trong ánh sáng bình minh, rảo bước về phía trước với ý định chết người. Ánh mắt cô khóa chặt vào một con linh dương đầu bò đang gặm cỏ không biết gì, đi quá xa khỏi bầy đàn của nó. Với mỗi bước chân, cô tiến lại gần hơn, lặng lẽ, có phương pháp, kiên nhẫn như những thợ săn thực thụ.
Con linh dương ngẩng đầu lên nhưng đã quá muộn. Trong chớp mắt con báo tấn công bằng móng vuốt, cắm sâu hàm răng khép lại cho đòn kết liễu. Cuộc chiến chỉ kéo dài vài giây, con báo đứng trên con mồi của mình một cách chiến thắng. Trong ánh sáng vàng, những con chó hoang hít không khí, mắt chăm chú nhìn con báo và chiến lợi phẩm của nó. Không chút do dự, chúng lao vào, tiếng sủa vang vọng khắp những cái cây. Con báo gầm gừ và đứng yên, nhưng chúng vẫn tiếp tục lao tới, nanh nhe ra lấp lánh. Bị áp đảo con báo mẹ đưa ra một cuộc lựa chọn. Từ trên cao, cô quan sát chó xé nát bữa ăn hỗn loạn của cô bên dưới. Đôi mắt nó liếc về hướng đến từ đàn con của cô vẫn đang chờ. Con báo đi dọc theo cành cây, thời gian lo lắng đang trôi qua và đàn con của cô một mình. Trong một bụi cây xa xa, đàn con chờ đợi đói và bối rối khi hàng giờ trôi qua. Một con báo con lặng lẽ thúc nhẹ vào con kia, đã quá lâu kể từ khi mẹ bỏ đi. Với những bước chân ngập ngừng, đàn con bắt đầu lang thang những cái bóng nhỏ trong một thế giới nguy hiểm. Những con sư tử cái gần đó nằm ẩn núp, đôi mắt khóa chặt vào những hình bóng dễ bị tổn thương, đang lang thang cánh đồng rộng mở. Sư tử cái đầu tiên ra hiệu vẫy đuôi của cô ấy khi cơ bắp của cô ấy cuộn lại để tấn công đột ngột. Trong khoảnh khắc, cô ấy bùng nổ từ bụi rậm, thu hẹp khoảng cách chỉ trong vài giây. Những báo còn giật mình quay lại, nhưng đã quá muộn, móng vuốt cắm sâu vào mặt đất. Một con sư tử cái khác tham gia vào hàm của cô ấy, kẹp chặt khi con báo còn rên rỉ hơi thở cuối cùng. Lòng kiêu hãnh di chuyển và kết thúc việc giết chóc hiệu quả, tàn bạo và kỳ lạ. Ánh sáng buổi sáng yên tĩnh chiếu vào cảnh tượng thờ ơ với thảm kịch hiện tại chiếu sáng. Trong không gian mở Savannah của Tanzania, gia đình chó hoang di chuyển trong sự hòa hợp hoàn hảo, dẫn đầu bởi một cặp đôi linh dương. Trải nghiệm những chú chó tò mò và năng động chơi đùa với nhau, phát triển các kỹ năng cần thiết cho sự sống còn. Di chuyển trong sự phối hợp hoàn hảo, chúng bao quanh con mồi, chặn lại đường thoát của họ. Đột nhiên, người chỉ huy ra hiệu và nhóm tiến lên trong sự phối hợp hoàn hảo xung quanh con mồi. Lợn rừng cố gắng chạy trốn bằng những cú chạy nước rút nhanh, nhưng sự kiên trì và chiến lược của chó hoang là không ngừng nghỉ sau khi thỏa mãn một phần cơn đói của mình. Bầy đàn kéo xác chết đến sông gần đó, ở mép nước vẫn tiếp tục chảy, bữa ăn dọn sạch phần thịt còn lại trong khi chúng nguội. Âm thanh của hàm răng nghiến chặt, xương hòa lẫn với tiếng thì thầm nhẹ nhàng của hiện tại. Nghi lễ này chứng tỏ sự thông minh và tổ chức, đảm bảo sự sống còn của bạn trong một môi trường cạnh tranh. Trở về hang ổ bầy chó hoang, những chú chó con đói đang háo hức chờ đợi thức ăn. Không do dự, toàn bộ nhóm được chỉ định và lên đường tìm kiếm một con mồi mới, được thúc đẩy bởi bản năng bảo vệ và kiếm ăn.
Gia đình lang thang trên Savannah một cách lặng lẽ, theo dõi bất kỳ dấu hiệu nào của con mồi. Sự lãnh đạo của bầy đàn đã chỉ đạo các phong trào, trong khi các thành viên khác vị trí những chú chó hoang chiến lược phát hiện một con lợn rừng đơn độc đang kiếm ăn giữa bụi cây. Di chuyển trong im lặng tuyệt đối cho hoang bắt đầu bao vây con mồi, tận dụng thảm thực vật để ngụy trang. Khi lợn rừng bị mất tập trung, những con chó tiến lên đồng loạt chạy vào hướng chiến lược để chặn tất cả các tuyến đường. Mỗi thành viên đều biết vai trò của mình, xen kẽ giữa việc đuổi bắt và làm mệt con mồi. Con lợn rừng đã kiệt sức cố gắng một lần cuối cùng để trốn thoát, nhưng bị dồn vào chân tường bằng khả năng tập thể của những chú chó. Hoang dã khoảnh khắc này phản ánh không chỉ bên ngoài của nhóm mà còn cả trí thông minh trong các phát triển khác. Ở một góc khác của Ruaha, không biết gì, con báo mẹ cựa quậy dưới một bóng râm của thân cây. Cơ thể cô ấy căng thẳng, một tiếng gầm gừ thấp ầm trong cổ họng cô, nỗi đau sôi sục thành cơn thịnh nộ. Nhưng những con sư tử đã biến mất, chỉ còn lại mùi hương và ký ức sức nặng của mất mát. Ở Ruaha mỗi sáng mang theo những câu chuyện về sự sống còn, nhưng cũng là tiếng vọng của cái chết đột ngột, sức mạnh. Ở đây luật pháp và sự ngây thơ là mong manh nhất tiền tệ. Trong trái tim hoang dã của Ruaha, sự sống và cái chết là hai mặt của cùng một sự vĩnh hằng sự thật. Cuộc rượt đuổi đã kết thúc, tiếng kêu đã tắt tất cả những gì còn lại. Bây giờ là sự tĩnh lặng, một cái gì đó đã mất. Ngày hôm nay không nhìn thấy, không nghe thấy, nhưng sâu sắc cảm nhận. Trong Ruaha, mọi sự im lặng, mang theo sức nặng của những gì đã không trở lại. Những người chiến thắng bước đi, những người đã ngã xuống chỉ còn lại như ký ức. Sự hoang dã không dừng lại vì đau buồn, nó luôn tiến về phía trước. Một nơi nào đó, một người mẹ vẫn chờ đợi một nơi nào đó khác, một chú báo con sẽ không còn nữa. Vùng đất này là cổ xưa, tàn bạo, đẹp đẽ và hoàn toàn trung thực. Trong Ruaha, không có cơ hội thứ hai, chỉ có những gì là và những gì đã là. Đối với những người sống sót ngày mai, bắt đầu bằng nỗi sợ hãi và đói khát. Điều này không phải sự tàn ác, đó là cái giá phải trả cho sự tồn tại trong một thế giới không bị ảo tưởng ảnh hưởng. Bạn đã đi trên hành trình này qua Ruaha vì đã lắng nghe để chứng kiến. Chúng ta không sở hữu sự hoang dã. Chúng ta chỉ mượn sự thật của nó trong một thời gian ngắn. Trong khi ngày mai cuộc săn bắt đầu một lần nữa, nỗi sợ hãi trả lại sự im lặng phá vỡ một lần nữa. Nhưng bây giờ hãy nghỉ ngơi để sự yên tĩnh nhắc nhở bạn ý nghĩa của việc sống sót. Để tiếp tục cuộc hành trình, vùng hoang dã vẫn còn nhiều điều để nói, nhiều câu chuyện hơn đang chờ đợi. Phía sau những ngọn đồi, nhiều cuộc đấu tranh sinh tồn hơn.